nấu chẳng đưa nó nấu vất đi ngày đây nó chai và về năm nay công nhận là nó chai nó rừ nó chai và nó ôi nó chắc vào như rằng ăn cái dẻo nó lại thơm nó ngon. tối chiều qua bố đi vắng bố đi Chiều qua đi đã và các tả đón về ngồi ôm ghế kìa anh đưa đi đọc đi thảo với kẹo nó ngồi trên ăn đi để đón nào và mẹ đưa cho mấy quả chuối còn mấy quả chuối nữa rồi mai này cái thuốc tây của nó chín nó phải kẹo nằm đưa cho bạn quả cam và mình còn đi nằm kẹo nằm đón em mới đi này nha nơi kia phải đang ở trong mai đi được xong rồi đi ngon rồi. Tôi cứ ngỡ là xe nó đi chở gì cơ chở xi cho cá cho ai cơ thì ra nhà Quỳnh Thiên Thiên làm nhà nhưng mà Tà mới hỏi là Tà này Quỳnh này nó rỡ cái nhà của Thiên thì nó đất của nó đấy nó làm chỗ Tết Tư nó đi về chứ có ở nhà anh nhà chị ở sao được mà bây giờ mình có vợ có con rồi về Tư Tết thì giữa bố với mẹ thì mình về nó có nhà mình nó ở thoải mái. thế thì nó phải xây chứ xây chỗ bà Thiên ở nó đi nó vừa đi trên này nó đi nó về nó đi nó bị tút áo rét rồi bây giờ nó áo rét suốt ngày đi ăn để đi rong rả suốt ngày vậy sáng nay bảo bà làm thế hôm qua cũng đưa cho 2 gói bánh, một gói to một gói bé. Tôi thấy mẹ thầy bà ấy chắc nặng này thầy bà chắc biết có trả tiền này không thấy mua cho mấy tấm bánh bao với mấy tấm bánh mì. không bánh bao phải mua đấy Vậy bà bảo là thực mua bà quý là mua đấy 2 tấm bánh bao với mấy tấm bánh mì là bác tôi thấy khi ngồi thì có đưa cho qua bánh tại về bà đưa từ tấm mì thì một thì bọn đường cho cửa vậy bố đi trở về rồi ông bẻ ổ miếng thì để ông bẻ miếng ăn vậy là bà là đi mua ở đây nó rẻ hơn là cái người đi bán đấy. Còn này nó cái con bánh mì nó hai cái thùng xốp nó còn có mấy tấm vậy nó bán vậy cho bà chắc nó bán đấy là bà ngồi đây bà ăn bà ngồi thế bà ăn bánh mì mấy lần thì ăn bánh bao mấy lần con các bạn là đưa biếu cho bà hộp bánh bà ăn đi vậy xong là này là không gặp thì nó chẳng mang ra vậy may hôm qua thấy bà ngồi đấy bà ăn bánh là con rửa rau vậy con bảo vậy con đấy một hộp bánh to với một hộp cái bánh nó có một chiếc như bàn lái tay này con bảo là con biếu cụ mang về mà ăn xong là